Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Nhận được yêu cầu nên hôm nay Diễm chia sẻ công thức món há cảo hải sản. Há cảo làm đơn giản chứ không có khó đâu. Cái vỏ bánh á, dưới cái công thức này Diễm thấy á, nó vừa có độ dai và mềm lại trong nữa. Phần nhân á, mình biết cách để mình làm cho tôm nó dai nó giòn, thiệt là thơm nè. Và đặc biệt là phần nước chấm, tuy đơn giản mà ngon lắm luôn. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món há cảo hải sản này với Diễm nha. Đầu tiên mình đi chuẩn bị phần dầu tỏi và tỏi phi trước. Diễm có 5 tép tỏi đã lột vỏ. Tỏi này mình sẽ đập ra ha cho nó dập. Sau đó mình sẽ băm nhuyễn. Mình nên băm nhuyễn chút nha. Để tí xíu mình phi xong mình sẽ dùng cái tỏi phi này để mình làm cái nước chấm luôn. Cho tỏi băm vào trong một cái nồi nhỏ. Diễm đông vào đây 50 ml dầu ăn. Diễm dùng dầu hoa hướng dương. Rồi mình bắt cái nồi này lên bếp và mình để cái lửa lớn. Mình đảo đều, khi mà mình thấy dầu bắt đầu sôi thì mình hạ xuống lửa trung bình và mình cứ đảo đều như vậy cho tới khi mình thấy cái tỏi nó chuyển sang cái màu vàng nhạt. Khi mà tỏi gần đạt thì mình thấy nó cũng sôi nhẹ thôi à. Mình nhắc khỏi bếp liền nha, đừng có chiên lâu thì tỏi nó dễ bị cháy đó, nó có cái vị đắng. Mình cho liền ra một cái rây nè, mình tơi tỏi ra để tỏi nó giòn. Vậy là mình đã làm xong phần tỏi phi và dầu tỏi rồi. Bây giờ mình đi làm phần nhân nha. Công thức nhân này thì mình cần 300g tôm. 300g tôm này là tôm đã lột vỏ và là lấy cái phần chỉ đen ở lưng tôm ra. Nếu mà mình không có cân thì mình sẽ đếm khoảng 18 con tôm. Cái size của nó là 16-20. Tôm thì Diễm dùng tôm đông đá và mình xả nước lạnh cho tôm nó tan đá cho nhanh, như vậy nó tươi ngon. Cho tôm vào trong một cái tô nè. Diễm cho vào đây 2 muỗng cà phê đường. Nếu mà mình ăn ngọt theo kiểu miền Nam thì mình cho 3 muỗng cà phê. Và Diễm có thêm 1/8 muỗng cà phê muối nở. Muối nở sẽ giúp cho tôm khi mà mình hấp lên nó không có bị ra nước, đồng thời nó cũng giòn hơn. Mình lưu ý đây là muối nở chứ không phải bột nổi nha. Nếu ở Việt Nam thì còn gọi muối nở là thuốc tiêu mặn. Mình đeo bao tay vào và bây giờ mình bóp cho đường nó tan và nó thấm hoàn toàn luôn. Đối với tôm mình luôn ướp đường trước như vậy thì tôm nó sẽ có cái độ dai và độ giòn. Sau khi mình thấy đường nó đã tan hết rồi thì mình để ở đây cho tôm nó nghỉ 15 phút nha. Trong thời gian này mình đi chuẩn bị những cái nguyên liệu khác. Diễm có ở đây là 30g nấm tuyết là một cái như vậy. Nấm tuyết thì mình mua ở trong tiệm Việt hiệu Diễm dùng là hiệu này. Mình cho nước ở nhiệt độ phòng không nóng cũng không lạnh vào và mình ngâm. Nấm tuyết thì nó nở rất là nhanh. Diễm thấy mình ngâm khoảng 15 phút là được. Há cảo hải sản ngoài tôm thì mình cần có thêm sò điệp nữa nha. Sò điệp thì mình cần 200g. Sò điệp bên Diễm thì cái loại đông đá thì Diễm cũng mua về xong Diễm để cho tan đá thôi, rất là nhanh. Sò điệp này mình sẽ cắt nhỏ, cắt hạt lựu. Một con sò điệp thì Diễm thấy mình cắt nó làm đôi ra như vậy. Sau đó mình sẽ cắt hạt lựu, mình cũng đừng cắt nhỏ quá nha. Mình ăn mình cảm nhận cái miếng sò điệp thì nó mới ngon. Và để tạo thêm cái độ béo cho nhân thì mình có 50g mỡ heo. Mỡ heo thì mình lựa cái phần mỡ gáy, cái phần mỡ chắc thì khi mà mình hấp xong nó sẽ giòn, nó ngon. Mỡ mình rửa sạch, sau đó mình cắt ra thành từng sợi nhỏ như vậy. Rồi mình cắt hạt lựu nha, nên cắt nhỏ thôi, cắt to quá thì khi ăn trúng miếng mỡ nó sẽ ngán. Tôm sau khi mình để nó nghỉ được 15 phút, bây giờ mình chia cái phần tôm này ra làm 2 phần. Một phần thì mình sẽ cắt ra thành từng cái miếng nhỏ. Để khi ăn mình sẽ cảm nhận được cái thịt tôm nó dai, nó giòn. Phần tôm còn lại mình đập dập, sau đó mình sẽ băm ra. Còn nếu mà mình muốn mình cũng có thể cho vào trong máy mình xay sơ cũng được nha. Như vậy để tạo được cái độ kết dính cho cái phần nhân. Đó, Diễm đập dập xong cái Diễm băm ra. Như vậy là được. Lấy một cái thao mình cho tôm cắt nhỏ, tôm băm nhuyễn, mỡ heo và sò điệp vào. Rồi bây giờ mình nêm nếm. Diễm cho vào đây 1/2 muỗng cà phê muối. 1 muỗng cà phê bột nêm gà là 4g. 1/2 muỗng cà phê tiêu trắng là 2g. 2 muỗng cà phê tinh bột khoai tây hoặc là tinh bột bắp, bột năng cũng được luôn nha.
Rồi bây giờ mình trộn cho những cái nguyên liệu nó thấm gia vị, trộn thiệt là đều luôn. Mình trộn trước như vậy rồi mình mới cho cái nấm tuyết và măng vào, thì như vậy sẽ ngon hơn. Nấm tuyết sau khi mà Diễm ngâm được 15 phút thì nó đã nở ra như vậy. Mình vắt cho nó ráo nước, sau đó mình rửa lại một lần nước nữa nha. Như vậy là được. Lúc mình vắt ra mình thấy nước nó thấm rất là nhiều. Sau khi rửa lại một lần nước và vắt ráo, bây giờ mình dùng kéo mình cắt ra nhỏ như vậy. Mình cứ cắt cho tới hết cái phần cuống của cái nấm là được ha. Măng cho vào trong nhân thì Diễm dùng cái măng này họ đã làm chín rồi, 30g. Nếu mà ở Na Uy thì mình mua măng hộp bán ở trong siêu thị Na Uy ha. Diễm mua ở Kỳ Vi Diễm thấy mini cũng có luôn. Măng mình cũng cắt ra thành hạt lựu, và cũng hạt lựu nhỏ nó bằng mỡ là được. Sau đó mình sẽ cho măng cắt hạt lựu này vào chung với lại hải sản và mỡ heo luôn. Rồi cái nấm tuyết cắt nhỏ đó mình cũng cho vào chung. Mình lấy một cái lòng trắng trứng gà ha. Có lòng trắng trứng gà để tạo độ kết dính và cũng có cái độ giòn nữa. Và bây giờ mình lấy cái phần dầu tỏi hồi nãy mình đã phi vào để nguội. Mình cho vào 1 muỗng canh. Còn nếu mà mình có mỡ heo thì mình sẽ cho 10g mỡ heo và 1 muỗng cà phê dầu tỏi cũng được. Mình cho thêm 1/2 muỗng canh dầu mè nha. Rồi mình trộn lên cho thật là đều nè. Trộn đều hết. Rồi mình sẽ lấy màng bọc thực phẩm đó, mình đậy kín lại và mình cất vào trong tủ lạnh. Diễm thấy nên cất 2 tới 3 tiếng thì cái nhân nó sẽ ngon. Hoặc là mình cũng có thể làm sẵn, mình để qua đêm, sáng mình gói cũng được luôn. Bọc lại cho kín như vậy, cất vào trong tủ lạnh nha. Bây giờ Diễm đi chia sẻ cách làm vỏ của há cảo. Mình cần 100g bột tàn mì hay là tinh bột mì. Mình lưu ý giùm Diễm là bột tàn mì chứ không phải là bột mì nha. Nếu mà bột mì là sai hoàn toàn luôn. Công thức này thì mình dùng bột tàn mì, mình không thay thế bột khác được. Bột tàn mì thì nó mịn, nó nhuyễn tại vì nó là tinh bột. Để cho cái vỏ nó có cái độ dai và trong mình có thêm 40g bột năng. Bột năng thì Diễm dùng hiệu này của Thái Lan. Và để tạo cái độ mềm dẻo đó, Diễm có thêm 10g bột nếp. Còn nếu mà mình không có thì mình có thể dùng bột tàn mì luôn cũng được. Bột nếp Diễm cũng dùng hiệu của Thái Lan. Diễm cho thêm vào đây 1/4 muỗng cà phê muối là 1g. Rồi mình dùng đũa đó, mình trộn sơ cho những cái bột nó hòa đều với nhau. Và Diễm thấy một trong những cái thất bại khi làm cái vỏ há cảo này là bột nó hay bị nhão. Mà bột nhão cái nguyên nhân duy nhất đó chính là cái nước nó chưa có nóng đủ, tức là nước chưa có sôi. Như mình nhìn ở đây, nước nó sủi tim như vậy, mình nghĩ là nó nóng nó sôi, mình cho vào bột, như vậy là bột nó nhão liền. Mình sờ thử đi, nước nó chỉ ấm thôi, như vậy thì bột nó không thể nào mà lấy trùng hay là nó chín được. Mình thấy như vậy, mình cũng nghĩ là nó sôi, nhưng mà thật ra lúc này cũng mới 60-70 độ thôi. Nó sôi lên như vậy cũng chưa được luôn, mình phải đợi cho nó sôi thêm khoảng 10 giây đó, sôi sùng sục lên. Đó, Diễm để nguyên cái thời gian Diễm đợi nước sôi luôn á. Đó, sôi sùng sục như vậy 10 giây và mình nhắc khỏi bếp, mình cho liền vào trong bột. Như vậy thì bột nó mới chín, nó lấy trùng được. Với công thức này mình cần 180ml nước sôi hay là 180g nha. Đó, như mình thấy ở đây, bột nó chuyển sang trong như vậy thì khi mà mình khuấy đó nó mới kết dính được những cái bột khô. Tinh bột thì mình phải lấy trùng thôi, tại mình không lấy trùng thì nó không thể nào kết dính và nó dẻo, nó dai được. Mình trộn đều cho bột khô nó bám vào trong cái phần bột đã chín đó, bột đã lấy trùng đó. Đó, trộn đều hết như vậy. Thì mình mới cho vào đây 15g dầu ăn ha. Rồi mình đeo bao tay vào và bây giờ mình nhồi cho bột nó kết dính lại. Nếu mà mình dùng đúng bột tàn mì mà mình nhồi cái bột nó bị nhão thì cái nguyên nhân duy nhất là cái nước nó chưa có sôi thôi. Mình thấy bột nhão mà mình thêm bột khô vào hoặc là mình giảm đi lượng nước thì sẽ làm cho cái bột nó khô. Khi mà mình tạo hình mình cán nó rất là dễ bị nứt hoặc là nó bị rách. Đó, mình nhồi cho tới khi mình thấy bột nó kết dính lại hết như vậy. Thời gian rất là nhanh, khoảng chừng 1 tới 2 phút à. Thì mình mới lấy cái khối bột ra mặt phẳng và bây giờ mình nhồi thêm. Mình nhồi mình miết cái miếng bột như vậy để những cái bột khô mà giống như nó bị vón cục lại á, nó sẽ hòa đều vào trong cái bột đã thấm nước. Thời gian nhồi thì cũng khoảng 1 tới 2 phút. Nhồi cho tới khi mình thấy không còn bột khô nữa và cái khối bột nó vừa mềm vừa dẻo.
Bột mà mình nhồi đúng đó, mình cứ cho vào trong hộp ha. Mình để qua đêm luôn, sáng hôm sau mình làm vẫn ngon, không hề bị khô. Đó, mình nhìn kỹ nè, rất là mướt, cầm lên ha, nó có cái độ chắc nhưng mà ấn vào dẻo mềm. Như vậy là đạt. Diễm sẽ túm và Diễm xe cái bột lại cho nó thành một cái khối như vậy, để khi mà mình cắt cái miếng bột ra được dễ đó. Và mỗi lần cắt á, mình nên cắt một phần nhỏ thôi. Cái phần bột còn lại đó mình sẽ cho vào trong hộp. Mình đừng có bọc bằng màng bọc thực phẩm đó, tại vì bột nó còn nóng đó, mình bọc nó dễ bị động hơi, không có ngon. Mình cho vào trong hộp, mình đậy kín như vậy. Nếu không làm liền á, mình để tới sáng mai, qua đêm mình làm cũng được. Cái miếng bột đã cắt ra thì mình cứ xe nó ra ha, thành một cái khối dài dài như vậy. Tùy mình thích cái bánh há cảo nó to hay nó nhỏ. Diễm thích là mình chấm vào trong nước chấm, mình bỏ vừa trong cái miệng mình luôn, mình không cần phải cắn ra đó. Vì vậy á, mỗi cái miếng bột á, Diễm chia nó khoảng từ 6 cho tới 7 gram. Đó, mình cứ nhắm và mình chia ha. Nếu cẩn thận hơn thì mình cân. Đó, sau đó mình sẽ xe cho cái miếng bột này nó tròn lại như vậy, để khi mà mình cán á, nó sẽ tạo thành cái hình tròn được dễ dàng hơn. Và mỗi lần gói nhân á, mình chỉ nên gói từ 8 cho tới 10 cái để mình lấy bột thêm ha. Như vậy thì sẽ dễ dàng, bột nó không bị khô. Mình ấn cho bột nó dẹp nè, rồi mình nhẹ nhàng mình dùng cái cây cán bột đó mình cán cho cái miếng bột nó mỏng. Nó có cái đường kính khoảng 8 cm là được. Và lượng nhân thì từ 13 cho tới 15 gram ha. Mình có hai cái cách gói. Đầu tiên á, thì mình sẽ túm nó lại như vậy, túm hai đầu. Mình dùng tay mình túm bột lại ha. Bột làm đúng thì mình túm lại thì nó sẽ kết dính rất là dễ. Kiểu gói này gần như là giống mình gói xíu mại đó, nhanh và dễ. Đó, bên đây mình cũng làm như vậy. Cái món há cảo hải sản này thì mình không có túm cho nó kín cái nhân, mà mình sẽ chừa cái phần nhân ở trên như vậy. Vậy là mình xong. Cái cách thứ hai á, thì Diễm thấy sẽ đẹp hơn. Tức là mình cũng túm hai đầu lại, rồi mình bóp chặt hai bên như vậy. Sau đó mình sẽ dùng cái ngón tay cái và ngón tay trỏ đó, mình sẽ ép cái miếng bột cho nó mỏng hơn, giống như mình nhúng bèo vậy đó. Như vậy thì Diễm thấy nhìn giống như cái vây cá, nhìn nó đẹp hơn. Làm cũng rất là nhanh và dễ luôn. Như vậy là xong. Há cảo hải sản này thì cái phần vỏ nó mỏng ha, không có dày như là cái há cảo tôm. Mình ăn chủ yếu là mình ăn cái phần nhân hải sản rất là ngon. Với trọng lượng của bột là 6 gram và nhân là 13 cho tới 15 gram thì mình sẽ làm được 50 cái há cảo như vậy. Và mình có thể làm sẵn, mình cất trong tủ lạnh, sáng mình hấp vẫn được ha. Khi hấp thì mình đợi nước sôi nè, mình cho cái sửng lên và mình để lửa trung bình. Thời gian hấp là 7 phút nha. Như vậy thì phần nhân nó vừa chín đó, giữ được cái độ giòn ngọt của tôm và sợi đẹp. Để ở đây mình đi làm phần nước chấm. Lấy một cái chén nhỏ ha, Diễm cho vào đây 2 muỗng canh nước tương là 30 ml. Nước tương này Diễm dùng cái nước tương chấm loại lạc nha, hiệu Ly Kum Ki. Chút nữa Diễm sẽ quay cái chai cho mình xem. Giấm thì mình cũng cần 2 muỗng canh, cũng 30 ml. Và giấm thì mình có giấm đỏ nè ha, giấm táo cũng được. Diễm thì Diễm xài giấm gạo. Đó, nước tương thì Diễm dùng hiệu này, giấm thì Diễm dùng hiệu này nha. Đường thì mình cho 2 muỗng cà phê. Sau đó mình khuấy cho đường nó tan trong cái hỗn hợp nước tương và giấm. Để cho cái nước chấm nó thơm và nó đặc biệt đó, mình có thêm 1 muỗng cà phê mè đã rang vàng. Mình nghiền mè ra cho thật là nhuyễn nha. Cái công thức nước chấm và công thức như này Diễm được anh Phi Hùng chia sẻ cho Diễm đó. Diễm cảm ơn anh rất là nhiều. Sau khi nghiền mè xong thì mình cho vào chung với lại phần nước chấm. Rồi mình có thêm 1 muỗng cà phê tỏi phi nè, và 1 muỗng cà phê dầu tỏi. Cuối cùng là 1 muỗng cà phê dầu mè. Vậy là mình đã làm xong phần nước chấm này rồi. Rất là đơn giản nhưng mà có cái vị mặn nè, ngọt nhẹ và chua. Chấm với chung với hải sản rất là hấp dẫn luôn, thơm lắm. Quay trở lại với lại cái nồi há cảo ở trên bếp thì sau 7 phút á, lúc mà mình vừa mở ra thì mình thấy có thể cái há cảo nó nở hơi to, cái phơm nó chưa có được đẹp. Và lúc này á, Diễm thấy cái vỏ há cảo nó cũng hơi mềm, nhưng mà mình nhắc khỏi bếp, xong mình đợi khoảng từ 3 cho tới 5 phút á, mình ăn rất là ngon luôn. Và để cho hấp dẫn hơn đó, mình có thể trang trí thêm cái trứng cá lên trên cái há cảo nha. Diễm dùng cái hiệu này.
Mình trang trí lên như vậy Diễm thấy để cho đẹp thôi, chứ thật ra mình ăn cái há cảo không cũng rất là ngon rồi. Cái trứng cá cũng tùy loại nha, có loại rất là mặn, vì vậy nếu mà mình cho đó mình nên lưu ý tránh cho cái há cảo nó bị mặn. Đó, cái này là Diễm gói cái dạng giống như xíu mại nè, nhìn cũng rất là đẹp luôn. Và cách gói cũng đơn giản nhanh hơn là cách gói há cảo truyền thống. Còn đây là há cảo đã hấp chín bằng cách gói là mình chừa hai bên, làm giống như cái vây cá vậy đó. Rất là dễ thương. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được há cảo hải sản thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.